Tại sao người Trung Quốc, hay ít nhất là một số người Trung Quốc, lại nói không với nước đá, trong khi chúng ta ở Việt Nam trời nóng 35, 37, 40 độ mà không có cốc trà đá hay là cốc nước chanh đá trong tay thì quá là khó chịu. Điều ngược lại ở Trung Quốc, nhiều người lại kiên quyết uống nước ấm, thậm chí là trà nóng giữa cái nắng cháy da cháy thịt. Mình nhớ có lần đi ăn với một người bạn Trung Quốc, trời thì nóng như là đổ lửa, mình gọi một cốc trà đá rất là to, đúng kiểu giải nhiệt mùa hè. Còn ông bạn mình thì bình tĩnh, xin một cốc nước sôi để nguội. Từ thời khắc đó, mình bắt đầu tò mò, tại sao lại có sự khác biệt lớn như vậy? Ở Việt Nam, nước đá là chân ái. Ở Mỹ thì cốc nước lọc nào cũng đầy đá, còn ở Trung Quốc thì họ lại thích nước ấm. Có một hiện tượng như thế này không biết các bạn có để ý hay không? Tại Trung Quốc, nếu có một vận dụng nào được xem là vật bất ly thân của hàng trăm triệu người dân, từ thành thị đến nông thôn, từ học sinh cho đến những cán bộ nghỉ hưu, thì đó không phải là điện thoại thông minh, mà chính là bình giữ nhiệt. Đó là chiếc bình kim loại có nắp vặn, to cỡ nắm tay hoặc đôi khi là to cả như là bắp chân, xuất hiện ở khắp mọi nẻo đường của Trung Quốc. Và điều thú vị, nó không được dùng để giữ nước lạnh mà dùng để giữ nước nóng, chính xác hơn là nước ấm khoảng 50 cho đến 60 độ, nhiệt độ vừa đủ làm ấm bụng, dễ chịu cổ họng và làm người ta có cảm giác an toàn với sức khỏe. Người Trung Quốc không chỉ dùng bình giữ nhiệt vì tiện lợi hay tiết kiệm, với họ nó là biểu tượng của một lối sống lành mạnh, cẩn thận và có phần hơi mê tín một chút. Người ta tin rằng nước ấm có thể đả thông kinh mạch, làm dịu dạ dày, phòng ngừa cảm lạnh, giữ cho cơ thể luôn trung hòa khí huyết và đặc biệt là giúp sống thọ. Không ít người già Trung Quốc 80 đến 90 tuổi vẫn khỏe mạnh đi bộ mỗi sáng, tay không cầm gậy mà vẫn cầm bình giữ nhiệt. Bạn vào bệnh viện ở Trung Quốc, từ y tá, bác sĩ đến người nhà bệnh nhân, ai cũng mang bình nước nóng. Bạn bước vào sân bay, ngay bên cạnh nhà vệ sinh là một máy rót nước sôi tự động để châm bình. Vào công viên buổi sáng, những cụ ông cụ bà tập thái cực quyền xong lại ngồi nghỉ, uống nước từ chiếc bình quen thuộc ấy. Và họ nói không với nước đá. Để hiểu tại sao nhiều người Trung Quốc vẫn không thích uống nước đá, chúng ta cần phải tìm vào một kho tàng văn hóa, đó là y học cổ truyền của Trung Quốc. Y học cổ truyền Trung Quốc không chỉ là những cây kim châm cứu hay là những thuốc thảo dược rất là đắng, thì bạn đã nhầm to rồi. Y học cổ truyền Trung Quốc là cả một triết lý sống, ảnh hưởng từ cách ăn uống, ngủ nghỉ cho đến việc bạn nên uống gì vào mỗi buổi sáng. Trong y học cổ truyền Trung Quốc, người ta quan điểm cơ thể con người giống như một vũ trụ thu nhỏ, cần giữ cân bằng giữa âm và dương. Âm là lạnh, là tĩnh lặng, còn dương là nóng, là năng động. Và để khỏe mạnh, âm dương phải hòa hợp như một cặp đôi hoàn hảo. Bây giờ hãy thử tưởng tượng, bạn đổ một cốc nước đá lạnh toát vào người, đặc biệt vào mùa hè khi cơ thể đang nóng sẵn, hoặc sau khi ăn một tô bún bò Huế rất cay chẳng hạn. Theo y học cổ truyền Trung Quốc, nước đá có tính hàn, tức là rất lạnh, sẽ làm sốc hệ tiêu hóa, giống như bạn tạt một gáo nước lạnh vào một cái chảo đang sôi sùng sục. Kết quả là dạ dày của bạn sẽ tức giận, tiêu hóa chậm lại và đôi khi còn khiến cho bạn bị đau bụng. Ngược lại, nước ấm hoặc nước sôi để nguội được xem là ôn, tức là trung tính, nhẹ nhàng, thân thiện với cơ thể. Uống nước ấm giống như khi bạn vuốt ve dạ dày, giúp cho nó thư giãn và tiêu hóa tốt hơn. Y học cổ truyền còn nói rằng nước ấm kích thích tuần hoàn máu, giữ cho dương khí, tức năng lượng ấm áp của cơ thể luôn ở trạng thái tốt nhất. Nghe có vẻ hơi huyền bí, nhưng với người Trung Quốc, đây là một chân lý, là kim chỉ nam cho sức khỏe. Một điểm nữa đó là y học cổ truyền đặc biệt nhấn mạnh vào việc bảo vệ dạ dày. Người Trung Quốc ví dạ dày như một cái lò lửa nhỏ, phải giữ cho nó luôn ấm để nấu thức ăn. Nếu bạn đổ nước đá vào, lò lửa sẽ tắt và cơ thể sẽ mệt mỏi. Ngược lại, nước ấm giữ cho lò lửa cháy đều. Nghe có vẻ hơi cổ xưa, nhưng bạn sẽ thấy logic này xuất hiện khắp nơi trong đời sống Trung Quốc, từ cách họ ăn uống đến cách họ chăm sóc sức khỏe. Ngoài lý do sức khỏe, thói quen không uống nước đá còn bắt rễ từ văn hóa và lịch sử Trung Quốc. Ở Trung Quốc, nước sôi hay khai thủy là một phần không thể thiếu trong đời sống. Từ hàng trăm năm trước, khi công nghệ lọc nước chưa có, nước sông, nước giếng không an toàn để uống trực tiếp, người Trung Quốc phát hiện ra rằng đun sôi nước là cách tốt nhất để diệt vi khuẩn, và từ đó, nước sôi trở thành người hùng trong mọi gia đình. Đến bây giờ, bạn đi bất kỳ đâu ở Trung Quốc, nhà hàng, trường học, văn phòng, thậm chí là sân bay, bạn sẽ thấy những bình nước sôi to đùng lúc nào cũng sẵn sàng. Nếu bạn từng đi tàu cao tốc từ Bắc Kinh đến Thượng Hải, thì trên tàu có một khu vực dành riêng để lấy nước nóng miễn phí. Trong khi đó ở Việt Nam, bạn vào quán ăn vỉa hè, người ta sẽ mang ra một cốc trà đá mát lạnh phải không nào? Còn ở Trung Quốc, bạn sẽ được tặng một cốc nước ấm, đôi khi còn kèm một ấm trà nóng để thể hiện sự hiếu khách. Một lý do nữa khiến cho người Trung Quốc thường ưu tiên nước sôi và nước ấm chứ không phải là nước đá, đó là văn hóa uống trà. Trung Quốc là một trong những quê hương sớm nhất của trà, và trà thì phải pha bằng nước nóng.
Uống trà không chỉ là thưởng thức hương vị mà còn là cách để thư giãn, kết nối với bạn bè, kết nối với gia đình. Thậm chí trong các cuộc họp quan trọng hay khi tiếp khách, người Trung Quốc sẽ rót trà nóng hoặc nước ấm để thể hiện sự tôn trọng. Trung Quốc đúng là rất khác Việt Nam ở khoản này. Ở Việt Nam, nước đá xuất hiện ở mọi nhà hàng, quán ăn. Một ngày hè nóng bức, ngồi vỉa hè, gọi cốc trà đá hoặc ly nước chanh, nghe tiếng đá lách cách, uống một ngụm mát lạnh thì đúng là thiên đường. Hay như khi đi ăn phở, bún, bạn có bao giờ gọi nước ấm hay chưa? Có lẽ là có nhưng mà ít, vì ở Việt Nam, nước đá không chỉ giải khát mà còn là một phần của văn hóa, của sự phóng khoáng, thoải mái và chúng ta vẫn gọi đó là trà đá. Nhưng không biết các bạn có biết không, thói quen uống nước đá ở Việt Nam cũng chịu ảnh hưởng từ thời Pháp thuộc. Khi người Pháp mang công nghệ làm đá đến thì nước đá đã trở thành mốt và từ đó nó len lỏi vào mọi ngóc ngách của đời sống. Thêm nữa, Việt Nam có khí hậu nhiệt đới nóng ẩm quanh năm nên nước đá là cách nhanh nhất để hạ hỏa. Đông y Việt Nam cũng nói về âm dương nhưng không nhấn mạnh về việc tránh nước lạnh như ở Trung Quốc. Thành ra chúng ta cứ vô tư uống nước đá mà không cần nghĩ ngợi gì nhiều. Ở các nước châu Á khác thì sao? Nhật Bản là một ví dụ thú vị. Vào mùa hè, người Nhật rất thích uống trà lạnh hoặc nước đá trong các nhà hàng hiện đại. Nhưng ở nhà, nhiều người vẫn pha trà nóng hoặc uống nước ấm giống như Trung Quốc. Ở Hàn Quốc bạn sẽ thấy cả hai, đó là nước lạnh trong những quán cà phê dành cho người trẻ, nhưng nước ấm hoặc là trà nóng trong những gia đình truyền thống. Còn ở các nước phương Tây, ở Mỹ, nước đá là vua. Bạn vào một nhà hàng, gọi nước lọc, họ sẽ mang ra một cốc to đùng, đá chiếm 80% và nước chỉ có 20%. Ở châu Âu như là Anh hay Đức, nước đá cũng phổ biến, nhưng một số nơi lại thích nước ở nhiệt độ phòng hơn vì họ sợ cơ thể bị lạnh. Điều hài hước là, ngay cả ở Trung Quốc, giới trẻ ở những thành phố như là Thượng Hải, Bắc Kinh hay Thâm Quyến cũng dần thay đổi truyền thống. Họ uống trà sữa có đá, cà phê lạnh, nước ngọt ướp lạnh, tất cả đều chịu ảnh hưởng từ văn hóa phương Tây và toàn cầu hóa. Nhưng nếu bạn đến vùng nông thôn hoặc gặp những người lớn tuổi, nước ấm vẫn là tôn chỉ bất di bất dịch. Với những người lớn tuổi hoặc những người sống theo kiểu truyền thống, nước đá vẫn là kẻ thù. Thậm chí trong các gia đình bạn sẽ thấy các bà mẹ, các bà cô luôn nhắc nhở con cháu đừng uống nước lạnh, không tốt đâu. Một điểm nữa, ở Trung Quốc, nếu bạn gọi đồ uống lạnh, đá thường không nhiều như ở Việt Nam hay Mỹ. Ví dụ bạn gọi một cốc trà sữa, đá chỉ chiếm 1/3 cốc, hoặc bạn phải yêu cầu thêm đá rõ to thì họ mới cho nhiều. Trong khi ở Việt Nam, một cốc trà đá thôi, đôi khi đá nhiều đến mức bạn phải đào mãi mới tìm thấy nước. Vậy bạn thuộc ở phe nào? Phe thích uống nước đá hay là thích uống nước ấm? Nếu ở Việt Nam có lẽ đa phần đều uống nước đá. Bạn đã thử khi nào vào một ngày hè nóng nực mà lại uống nước ấm như người Trung Quốc hay chưa? Cảm giác của bạn ra sao? Bạn có thấy lạ lẫm hay thú vị hay không? Đừng quên để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Bạn cũng có thể để lại những góp ý về những chủ đề mình thực hiện ở trong tương lai.